Xin chào các bạn, đây là một chiếc xe máy rất là bẩn nha. Bây giờ chúng ta sẽ cọ xe máy đi. Đây, chúng ta có cái bình này, đây là bình nén khí, ai chà, nén nước. Phun nước vào. Đó, phun nào. Ngoài, phun nào để rửa nào. Phun đi. Phun thật nhiều nước vào. Được rồi à, chưa được đâu, nhìn đây. Đây, bây giờ chúng ta sẽ phun vào cái đèn này nha, để rửa nha. Phun vào cái bánh nha. Nào, phun vào con. Cái bình phun nước vào đi. Nào, phun vào chỗ khác đi. Chỗ đây sạch rồi. Đây, phun vào đây. Nào. Phun đi. Phun thật nhiều vào. Phun thật nhiều nước vào. Nào, phun vào đây. Phun đi. Cháu bảo ngã con nhá. Phun thật nhiều nước vào. Phun đi. Ôi, nước phun lên tận đây này. Đấy, phun mạnh vào. Xe máy sạch rồi. Đâu, vẫn bẩn đây. Sạch đâu, mang lại để bố phun à. Nào bố phun. Sạch rồi. Nào đi ngược bố phun nha. Ngược bố phun. Phun nước. Nào phun này rửa xe máy nha, phun này rửa này. Đấy, phun này ra để rửa. Rửa xe máy này. Ý, em bé có rửa xe máy bố không? Em bé ơi. Em bé không rửa xe máy à? Đấy, rửa xe máy đấy nha. Nào. Em bé. Đây. Rửa xe máy này, ui sạch quá. Rửa xe máy đi. Đấy, rửa đi cho nó cát đây, để cát này. Đấy, rửa để cát nó hình. Đấy, phun nó đây để cát nó chảy đi. Đấy. Hết rồi. Vẫn còn đây này, lên này. Nhiều này kìa, ui, nhiều ạ. Nào, phun đi. Đấy, phun đi nào. Đấy. Đấy, nước bắn vào mặt à con. Đây, phun đây. Đó, phun đi. Đấy, phun cho nó chảy cái cát đi. Cát này. Đấy, trắng nhỉ nè. Phun này để bố cọ đi. Đấy, phun này tí nó cọ bánh xe đó. Tí nó cọ bánh xe. Bánh xe. À, bây giờ phun xe của mẹ. Mình rửa xe cho mẹ đó, ôi tí ngoan ạ. Rửa xe cho chú, rửa xe cho mẹ này. Tí nó rửa xe cho bố nhá. Đấy, sạch nơi đấy. Nào bây giờ rửa xe cho chú Tập à. Bây giờ rửa xe cho mẹ. Mama rửa xe cho mẹ nhanh đó. Ui dồi, nó giỏi ạ. Ngoan nhỉ. Chăm chỉ quá, ấy đây. Rửa xe cho mẹ đấy. Phút ra, phút mạnh quá. Thêm thật nhiều nước mà. Cho nó sạch đi. Hết rồi. Hết đâu, vẫn còn nước đây. Hết rồi. Đây, phun ở chỗ bẩn nhỉ. Đây, chỗ bẩn này. Đưa bố phun nha. À, để bố bơm hơi vào để phun nha. Đây, phun vào cái máy này. Đấy, phun cho sạch đi. Phun cho máy. Phun vào cái máy này, đấy, phun vào cái vành xe. Ui.
Ui sạch ạ, ui sạch ạ. Đấy, ui sạch ạ. Đấy, phun, ui thích quá nhỉ. Ui phun ạ. Sao phun gần đấy con? Sạch chưa? Sạch rồi ạ, ừ đi. Đi, tí nữa lại cọ lại nha, tí phun đã sạch đâu. Đấy đó. Ui, khéo còn hã nha. Ai là phun ở trận trong đấy. Phun trong đấy cháy đấy con ạ. Cháy điện đấy. Cháy điện đấy. Ờ, hỏng xe đấy. Đừng phun trong đấy. Hả? Ừ. Xong đây rồi à? Ui, phun lại tít ở trong đấy nữa. Đấy, phun này, nước chảy tất rồi. Thôi, tạm biệt nhá, tạm biệt các bạn nhá. Phun xong rồi đây, rửa xong xe máy rồi, tạm biệt nhá.